Bên phát này bên kia đạo tràng thêm tiền nó nhỏ. Không có xử lý tình huống.
cầu sanh Phật lành, niệm Phật được vui, niệm Phật được vui, niệm Pháp khỏi hồi, vinh niệm Pháp khỏi luân hồi, hình Phật, mẹ tôn đạt thành Phật, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì, cho thân bằng niệm Phật, cho năng bằng viễn phục, thì pháp giới chúng sanh cùng pháp giới chúng sanh đều trở thành Phật đạo. đều trở thành Phật đạo. A Di Đà Phật. A Di Đà Nguyện an trong đất này, nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, nguyện trì nhà Pháp Danh Sơn Điện, nguyện thầy nhà Pháp danh Sơn nghiệp chướng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, nước về tăng trưởng, phước thời tăng trưởng, khởi bỏ oán kết, giới bỏ món kết, nhất tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, cầu sanh Phật đạo. cầu sanh cực lạc. Khi hết báo như này, Khi hết báo năm này, thì là khổ được vui, kia khổ được vui, tiếng thoát khỏi luân hồi. vĩnh viễn thoát khỏi luân hồi. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, Nguyện đem công đức này, Phật trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, hồi hướng cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, những gì Hà Pháp Thanh Sơn Điện, nguyện thầy nhà Pháp danh Sơn sinh linh một chuyến Bồ Tát, đến năm 1948, hiện tương hồ, kiên cương một tại số nhà 130/3, tại số nhà 130/3, đường Võ Thị Sáu, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Trước Việt Nam cõi Nam Diên phục lệnh, nghiệp chướng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, lớp về tăng trưởng, lớp hại tăng trưởng, khởi bỏ oán kết, cởi mở oán kết, nhất tâm niệm Phật, nhất tâm niệm Phật, sanh Phật đạo, cầu sanh Phật lạc, địa lìa khổ được vui. khi hết báo thân này, Khi hết báo thân này, để tung hợp thành Phật, đại tu thấp thành Phật, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì, cho chồng con cháu, cho chồng con cháu, cùng thân bằng việc thuộc, cùng tâm thành viễn thuộc, pháp giới chúng sanh, pháp giới chúng sanh, đều tròn thành Phật đạo. đều trọn thành Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này, Nguyện đem công đức này, trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, cầu nguyện đức Phật A Di Đà, cầu nguyện đức Phật A Di Đà, đại từ đại bi, đại từ đại bi, phù hộ độ trì, phù hộ độ trì, cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, cho Bồ Tát Sơ Phát Tâm, nghiệp trì nhà Pháp Thanh Sơn Điện, nghiệp trì nhà Pháp danh Sơn Hiền, nghiệp chướng tiêu trừ, nghiệp chướng tiêu trừ, nước về tăng trưởng, nước hại tăng trưởng, giữ vững chánh niệm niệm Phật, giữ vững chánh niệm Phật, để hơi thở cuối cùng, đến nơi thở cuối cùng. khi hết báo thân này, Khi hết báo thân này, để được vãng sanh để được vãng sanh Phật lạc, cực lạc, thành Phật ngay trong một đời. thành Phật ngay trong một đời. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nguyện
nhân tâm đất này, nguyện nhân tâm đất này, trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, hồi hướng cho các chư vị, hồi hướng cho các chư vị, Bồ Tát Sa Phát Tâm, Bồ Tát Sa Phát Tâm, Lê Văn Sơn Phát Tâm Diệu Âm, Lê Văn Sơn Phát danh Diệu Âm, sinh năm 1935, sinh năm 1935, Nguyễn Văn Ngọ Phát Tâm Diệu Âm, Điện Văn Phát danh Diệu Âm, sinh năm 1941, sinh năm 1941, Dương Thị Mai Phát Văn Tâm Chuyên, Dương Thị Mai Phát danh Tâm Chuyên, sinh năm 1936, sinh năm 1936, Đặng Văn Hòa Phát Văn Diệu Âm, sinh năm 1966, Nguyễn Minh Hòa Phát danh Quảng Nghiệp, sinh năm 1956, Đinh Thị Chiến Phát danh Diệu Âm, sinh năm 1971, sinh năm 1971, Nguyễn Thị Sang Phát Diệu Thích Nữ Hồng Trọng, sinh năm 1933, Bằng Văn Khởi Phát danh Diệu Âm, sinh năm 1925, cùng các chư vị Bồ Tát Sơ Phát Tâm, đang tham gia pháp hội hôm nay, cùng các giới chúng sanh điều sướng kêu trời, ước về tăng trưởng, khởi tổ hoán kết, chuyên tâm niệm Phật, cầu sanh cực lạc, tiền đời mạnh khỏe bình an, khi hết báo thân này, được làm nhân duyên của đường, để được vãng sanh cực lạc, thành Phật ngay trong cuộc đời. A Di Đà Phật. Nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, cầu nguyện cho quốc thái dân an, thế giới hòa bình, trên đền bốn ơn trọng, dưới cứu khổ hoa đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, một báo thân này cùng sanh nhớ cực lạc, từ bi Phật xin nguyện chúng sanh hiểu rõ kinh tạng, từ bi Phật xin nguyện chúng sanh theo đạo tâm thành Phật. A Di Đà Phật. Từ bi Phật xin nguyện chúng sanh hiểu rõ kinh tạng,
niệm Phật là căn, niệm Phật là căn, thành Phật là quả, thành Phật là quả, kiên tâm niệm Phật, kiên tâm niệm Phật, chỉ về chư điển, đi về như A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Quy thân Quy thân xin nguyện chúng sanh xin nguyện chúng sanh dẫn dắt đại chúng dọn dắt đại chúng có căn trong ngài. có căn không ngại. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Và an thánh chúng, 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 A Di Đà Phật. và an thánh chúng. A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đức Từ Phụ A Di Đà Phật. Xin cảm niệm công đức của 10 phương chư Phật cùng chín cõi pháp giới chúng sanh đồng hộ niệm A Di Đà